Người ta vào hoang dã thì toàn có mỗi cảnh nhịn đói, còn Stafford lại được ăn sashimi cá sông, mềm trơn. Vào rừng tre còn bắt được hẳn cây xúc xích lạp xưởng, nướng than lên là ngoài giòn trong mềm. Miền Trung Trung Quốc núi non trùng điệp, lần này Stafford ngồi xe chạy trên đường mòn giữa núi, lắc lư trên con đường nhỏ quanh co, còn đối thủ thi đấu thì ngồi ngay cạnh. Winlord, một cao thủ sinh tồn nguyên thủy chính hiệu, mà còn tính ra là nửa ông thầy của Stafford, không phải dạng vừa lần này anh Humphrey là người lên lộ trình thử thách. Hai người sẽ xuất phát từ một hẻm núi nguy hiểm chạy theo hướng đông tây, rồi tiến dần xuống phía nam, chui vào vùng răng rồng toàn đá vôi vỡ sắc như dao. Vượt qua khu vực này, xong sẽ vào một trong những rừng tre lớn nhất châu Á. Đích đến là một hố sụt khổng lồ. Ai tới trước là thắng. Địa hình ở đây dốc đứng, lại có cả hệ thống hang động khổng lồ, lạc cái là toang. Chưa hết đâu, chênh lệch nhiệt độ sáng đêm cực lớn, độ khó tăng vọt. Trêu đùa nhau vài câu xong, hai ông xuống xe cái rầm, chạy thẳng ra con sông trong. Đợi Humphrey hô lệnh xuất phát. Cụ già cao niên chạy còn không thua Stafford chút nào, cứ thế nước rút điên cuồng. Chạy được một đoạn, Stafford quyết định rời khỏi lòng suối, đánh lên dốc, chui vào một khe rãnh. Lúc đầu đi còn ổn, nhưng dốc càng lúc càng dựng, xung quanh thì ướt chân, đi kiểu này khó chịu thật sự. Tới đoạn gần như dốc thẳng đứng, anh trượt phát về lại mặt đất. Bên Lót thì cứ men theo dòng suối về phía tây, leo ngược dòng, tốc độ nhanh kinh, còn Stafford đứng vững lại rồi leo lại lần nữa, lần này cẩn thận hẳn, hai chân chống vào đá, hai tay bám đá, từ từ bò lên vật vã một hồi, cuối cùng cũng lên tới đỉnh. Còn đứng đó gáy bảo sẽ cho ông thầy nửa mùa này khỏi thấy bóng mình luôn. Nhìn trên bản đồ thì Stafford đang nhỉnh hơn chút, còn Lót chọn đường vòng. Càng đi xuống, dòng nước càng xiết, lại gặp hết thác này tới đường khó đi nên phải giảm tốc, lầm lũi một đoạn. Tới khu toàn thác nhỏ lắt nhắt, ông dừng lại luôn, lục lọi trong đống đá dưới chân như mò kho báu, tìm loại đá gõ ra tia lửa để nhóm lửa. Tìm hoài không ra, nhưng lại nhặt được một mảnh đá xác, ngồi xuống bên cạnh, lấy hòn đá khác gõ tỉa bớt cạnh. Thế là có ngay một đồ nghề sắc lẹm. Mãn nguyện xong đứng dậy đi tiếp. Đúng lúc thời tiết đổi, bắt đầu đổ mưa, nước chỗ Lót đi cũng dâng dần lên, nguy hiểm dần. Còn Stafford thì đang ở trong núi, ướt sũng từ đầu tới chân, đang ở dưới thung lũng mà vẫn phải bò ngược lên cao. Đường này đúng kiểu ác mộng. Có hơi hối hận, nhưng không đi thì cũng chẳng còn đường. Leo lên dốc, tới một vách đá trên thẳng đứng, đang dướn người leo thì tai nạn lại ập tới. Toang thật may mà vẫn kịp giữ lại, đứng vững men theo mép đá đi tiếp. Bỗng bên cạnh phả ra luồng khí mát lạnh, ngoảnh lại mới thấy một cái hang đen như mực, nhìn chẳng thấy gì. Trong lúc đó, Lót đã ra khỏi thung lũng, vòng qua được rồi, còn Stafford thì vẫn loay hoay. Trời tối dần, Stafford không đi nữa, anh đi gom ít gỗ, dựng khung trú ẩn, phủ cành tươi lên. Chớp mắt xong luôn, chui vào trong. Hôm nay tới đây thôi, còn Lót thì vẫn băng băng, tìm được một hang đá, quyết định nghỉ luôn, khỏi mất công dựng chòi. Ông lấy tre khô chẻ ra, khoan một lỗ ở giữa, rồi gọt mạt tre chuẩn bị sẵn làm bùi nhùi. Dùng kiểu ma sát nguyên thủy, kẹp người giữ chặt, rồi chà điên cuồng. Khói bốc lên rất nhanh, vẫn cắm đầu chà tiếp, một lúc sau đã ra tia lửa. Đúng là nửa thầy của Stafford nhóm được lửa chạy ngon lành. Sang ngày thứ hai, Lót vừa dậy là đi tìm cành cây, hơ nung cho cứng lại, dùng sợi thực vật bện lại làm dây, rồi buộc vào, gắn thêm mũi nhọn từ cành cây. Nhanh gọn là có một con dao nhỏ sắc bén. Xong ông nghiền đá lấy chút màu, đánh dấu lên vách đá rồi xuất phát tiếp. Còn Stafford thì chuẩn bị thám hang, nhặt một cây tre, chẻ đầu làm chạc, nhét cành vào, tự chế thành một cây đuốc, tạm để sang bên, rồi tìm một cành thẳng, làm cây khoan, chuẩn bị bùi nhùi khô, bắt đầu chà ma sát, cày một hồi. Vẫn chưa ra tia lửa, thở một nhịp rồi lại cắm đầu làm tiếp, để nhóm được lửa. Stafford tốn khối thời gian, cuối cùng cũng ra tia lửa, mừng rơn luôn. Cho vào bùi nhùi rồi thổi, ngọn lửa nhỏ bật lên, vội nhét vào đống củi đã chuẩn bị, cầm cây đuốc châm lửa. Tới cửa hang, bắt đầu khám phá. Vừa vào đã thấy đây là một hang khá rộng. Stafford mang theo củi, cứ thế bên trong có một con sông ngầm. Đi dọc theo sông một đoạn thì phía trước xuất hiện chỗ tụt sâu. Tôi quá không nhìn rõ độ sâu, để chắc chắn, anh để đồ sang bên, tự xuống kiểm tra. Không sâu lắm, leo lên lại, không vội đi tiếp. Stafford nhóm lửa ngay trong hang, nghỉ lấy sức, còn Lót thì dựng chỗ trú, nằm nghỉ. Tới ngày thứ ba,
Lót vượt lên Stafford, chạy băng qua vùng trống trải. Vượt nhanh đoạn này, tiếp theo là chui vào vùng răng rồng, núi đá lớn nhỏ như mê cung. Lót luồn qua các khe hẹp rồi tiến tiếp. Trong lúc đó Stafford ra khỏi hang, đi đường tắt xong cũng vào răng rồng. Tình huống tương tự Lót. Toàn là những hành lang hẹp. Lót muốn xác định hướng nên leo lên cây, nhìn một phát là thấy đường phía trước, chốt hướng xong lại đi tiếp. Còn Stafford thì lê lết trong bãi đá, cực kỳ khó đi. Sau đó lên được đỉnh, định hướng trước, rồi lao dốc xuống thật nhanh, vào bãi cỏ bắt đầu chạy, thoát khỏi răng rồng, hướng về rừng tre. Đang đi thì thấy một vũng nước, trong đó hình như có đạm. Anh chặn dòng nước lại trước, rồi tìm loại cây có tính gây choáng cho cá, lấy đá đập nát lá, xong đem ra mép nước vắt cho ra nhựa. Đợi một lúc, cá bắt đầu lờ đờ mất sức. Tới đây thì Stafford bắt cá như bắt gà. Một lúc tóm được 2 con, trông hơi giống cá trạch. Lười nấu nướng, anh làm luôn sashimi, cắn một phát, trơn mềm, dai giòn, nhưng nhìn nét mặt có vẻ mùi vị không ngon như tưởng. Thôi kệ, vì đạm cỡ vài chục lần bò mà, anh xử sạch luôn, ăn dở cỡ nào. Stafford vẫn gáy được một tràng, còn Lót thì đã vào rừng tre, mà trời cũng sắp lặn. Nghĩ tới chuyện ngủ nghỉ nên ông dừng lại, bẻ mấy cây tre nhỏ xung quanh, đan chéo, quấn vòng thành một cái lồng, cứ quấn từng vòng, cao dần tới ngang hông. Thế là xong chỗ trú ẩn. Tối đến Lót ở trong trại, lấy tre làm doẹt doẹt vài phát chế ra một món đồ. Tay nghề thủ công, cũng xịn khỏi bàn, định mai đem đi săn. Còn Stafford tối đó lại không có chỗ trú, đành nhóm lửa, gắng gượng qua đêm. Tới ngày thứ tư, lúc này Stafford mới vào được khu rừng tre, còn Lót thì dậy mà chưa đi ngay, cầm đồ tự chế đi săn, nhưng thấy không hiệu quả lắm, đổi sang món khác, rồi bắt đầu ra trong rừng tre tìm đạm. Tìm một hồi, phía trước xuất hiện một con rắn, cũng không biết có độc không, mà ông cụ máu chiến lao vào luôn. Một tay chụp thẳng đầu con rắn. Không biết tuổi tác của ông, tưởng đâu thanh niên lực điền luôn ấy, rồi rút dao tự chế kết thúc sự nghiệp của con rắn. Ôm chặt chiến lợi phẩm hôm nay cuối cùng cũng có cái bỏ bụng, xách đạm về lại trại. Ông cụ lấy ra con lạp xưởng buộc ngay lên trán làm băng đô, xiên thịt lại rồi đặt lên bếp than nướng. Đợi một lúc là được miếng thịt ngoài giòn trong mềm. Đạm thì khỏi nói, chắc phải gấp bao nhiêu lần thịt bò, cắn mấy miếng là khóe miệng nhếch lên liền. Giơ luôn ngón cái. Còn bên này Stafford đang lội trong rừng tre thì phát hiện ông thầy ở ngay không xa. Biết vị trí đối thủ là Stafford phấn khích cực độ, vui quá nên gáy một tràng kè kè kè, rồi lén lút chuồn đi. Tới ngày thứ 5, Lót bắt đầu nghiêm túc thật sự, bật mốt chiến binh hoang dã nguyên thủy, đứng dậy tiếp tục hành quân. Còn Stafford thì leo dốc mệt muốn xỉu, lụi xuống dưới tảng đá, nhìn rừng tre bạt ngàn, tự nhiên hơi hoang mang, nghi ngờ mình đi lạc rồi, tới giờ vẫn chưa thoát khỏi khu này. Muốn xác định hướng đi, Stafford tính leo lên cao để nhưng phải có đồ nghề, lấy luôn hòn đá sắc làm dụng cụ, rồi tìm dây leo trong rừng, gom một ít. Tiếp đó chặt thêm vài cây tre, gom đủ rồi thì dùng dây leo buộc mấy cây tre lại, chế luôn một cái thang, áp vào thân tre rồi leo lên. Lên tới đỉnh, nhìn phía trước rõ mồn một, soi kỹ mới thấy lối ra khỏi rừng tre đã ở ngay gần. Mừng quá lại kè kè kè. Hôm đó Stafford lao ra khỏi rừng tre trước, chạy lút xúp trên đồng bằng. Còn Lót vừa thoát ra, bị chậm hơn chút, cũng bắt đầu nước rút. Stafford leo lên sườn dốc, hướng thẳng về đích. Lót trên đường thấy dấu chân, biết có chuyện, vội bện dây vừa chạy vừa gào. Còn Stafford thì đã tới gần hố sụt khổng lồ, nhưng nhảy xuống thẳng thì hơi nguy hiểm, nên anh đang tìm địa hình thuận lợi để xuống. Lót bám đuổi điên cuồng cũng áp sát hố sụt. Hai bên bước vào pha nước rút cuối. Stafford tìm được chỗ xuống, lao dốc cái vèo, rồi cắm đầu chạy tiếp. Cuối cùng tới đích trước. Một lúc sau Lót cũng tới, thấy Stafford đã đứng sẵn ở đó, cũng hơi tiếc thật, nhưng lại vui cho cậu học trò. Lần này Stafford giành chiến thắng. Người ta đi sinh tồn là để chịu đói, còn Stafford nhìn như đi nghỉ dưỡng. Gian nướng treo đầy thịt khô, ăn không hết còn gói mang đi đường, lại còn hái được cả đống rau rừng, thêm món thỏ nướng than thơm nức, tráng miệng. Nhấm chút đồ rừng cho vui, khát thì làm ly trà sữa hoang dã. Tự bản thân anh cũng thấy mình như đi du lịch thật. Mông Cổ hôm nay nắng đẹp khỏi chê. Stafford đứng bên đường, hai tay đút túi, đón đối thủ mạnh nhất đời mình, Max Graham, đứa con của thiên nhiên. Chào vài câu rồi lại ngồi ATV sang khu sa mạc kế bên.
Lần này trọng tài vạch lộ trình thử thách, xuất phát từ thảo nguyên rộng lớn, sau đó chui vào sa mạc Gobi, đích là ruộng muối ở phía bắc. Mà toàn bộ tài nguyên lại nằm dưới chân núi vào sa mạc rồi, gần như chẳng có cái gì, làm Stafford căng thẳng một trận. Chưa kể mối đe dọa động vật lạ, bầy sói loài sống theo đàn, gặp một phát là cực kỳ phiền phức. Giải thích xong, hai người lại ngồi ATV tới điểm chỉ định, chạy một mạch lên đỉnh núi, rồi xuống xe, mỗi người một hướng. Chính thức mở màn thử thách sinh tồn lần này, Stafford thì đúng kiểu cắm đầu mà chạy, nhưng bầu trời kéo mây đen kín mít, gió giật bay cả tóc, nhìn đã thấy khó chịu, mưa lất phất. Stafford dừng lại quan sát, đường đi nằm ngay phía dưới, thế là đứng dậy chạy tiếp. Còn Matt thấy mưa nhỏ thì không vội, mặc áo khoác trước đã, xem địa hình xong mới lao xuống sườn dốc, tiến về phía thung lũng. Lúc này Stafford vẫn đang phi như bay chạy trên sườn dốc toàn đá lởm chởm, cuối cùng không hãm nổi tốc độ, ngã lăn quay. May mà da dày thịt chắc, đứng dậy là đi tiếp luôn. Một lát sau đã vào vùng có băng. Còn Matt thì đã xuống tới thung lũng, áp mặt suối làm mấy ngụm. Uống đã đời mới chịu, xong không đi tiếp vội, mà quanh đó gom thêm một đống củi, tính dựng trại luôn. Còn Stafford ngồi nghỉ dưới tảng đá. Bất chợt thấy đại bàng lượn vòng trên trời. Kiểu này là quanh đây có đạm xuất hiện. Anh vội leo lên sườn dốc trinh sát. Gần tới đỉnh rồi, thấy hình như có hang ma mốt, phải nghĩ cách kiếm thôi. Còn Matt thì tới bãi cỏ cạnh mấy bụi cây, dùng cành nhặt được, dựng khung hình nón, rồi kiếm cành tươi phủ lên, làm mái che. Đói còn nhấm được, lại giàu vitamin C và chất chống oxy hóa, một công đôi việc có trú ẩn rồi. Thì nghĩ tới lửa trại, làm luôn bộ khoan massage chà nhẹ vài cái. Đã ra tia lửa, bỏ vào bùi nhùi, thổi cái là lửa lên ngay. Còn Stafford thì tìm được một cái hang, đến lúc làm tí trò vui cho bọn nó rồi. Thấy cây liễu, anh lấy cành đào xuống đất, kéo ra được một dải rễ dài, bệnh thành thòng lọng, rồi quay về hang, xếp đá lên chừa một khe nhỏ làm cửa. Cuối cùng đặt thòng lọng vào. Trời càng lúc càng tối, bên kia Matt đang ở trong rừng chặt củi, nhặt vài cành thẳng tắp, rồi quay về trại, tuốt vỏ bên ngoài, chế thành dụng cụ săn bắn, chuẩn bị cho chặng tiếp theo. Còn Stafford thấy có hang thì khỏi phải dựng chòi, đành tạm bợ ngủ qua đêm. Sang ngày thứ hai, Stafford dậy, đi xuống thung dọc đường nhặt được ít rau rừng, tạm cất đã. Tới bờ suối thì bù nước trước. Hôm đó cả hai vẫn ở chân núi, Matt vừa dậy là lên đường luôn. Còn Stafford không vội, lại leo lên sườn dốc, lại thấy hang ma mốt. Thế là đặt thòng lọng bẫy thật nhanh. Trong lúc đó Matt tới bờ suối, thấy một vùng nước bị đóng băng, rút dao chặt một khối, rồi gom vỏ cây quanh đó, buộc lại, làm cái túi đeo. Thế là có nguồn nước mang theo lâu dài, đứng dậy chạy tiếp. Chẳng mấy chốc gặp vách đá chắn đường, leo cái một là lên tới đỉnh. Trước mặt là vùng sa mạc mang theo băng, nên anh chẳng hề hoảng. Còn Stafford thì vẫn đứng chờ, đợi một lúc rồi quay lại kiểm tra bẫy. Không xem thì thôi, xem phát giật mình, trong bẫy đúng là có một con ma mốt. Xách đạm đi xuống thung lũng luôn. Còn Matt thì đã vào sâu bên trong rồi, chạy mệt là dừng lại, ăn miếng băng bù nước xong lại chạy tiếp. Hôm đó Matt đã bỏ xa Stafford một đoạn lớn, còn Stafford lên tới đỉnh núi, nhóm lửa trại, tính xem chế biến cục đạm khổng lồ này kiểu gì. Chiều tà buông xuống, Matt đã đi tới vùng núi bên này. Chặng vừa rồi tốn sức kha khá, đi trên bãi cỏ, tính kiếm tí đạm. Xung quanh nhiều thú gặm nhấm, anh nhắm mục tiêu rất nhanh. Nhưng thử mấy lần vẫn trắng tay. Còn Stafford thì mất nguyên một ngày mới xử lý xong thịt, dựng được cái giàn nướng, xếp từng dải thịt lên trên, phủ cành tươi để hun khói. Matt không bắt được đạm cũng không lăn tan. Trời sắp tối, ưu tiên làm chỗ trú trước. Anh tới cạnh tảng đá, đào một khoảng trống phía dưới, rồi chèn đá vào, xong ra ngoài gom củi và bùi nhùi. Tiện tay nhặt được một cục phân bò khô, chắc đói quá hóa lú, còn định cắn thử một miếng. Đùa thì đùa, việc chính vẫn phải làm trước. Lấy bộ khoan massage ra trà, đúng là đứa con của tự nhiên. Nhóm lửa cái vèo, rồi đặt lửa vào trong hốc trú ẩn lót đá. Đợi than cháy ổn thì phủ một lớp đất lên trên. Thế là có chỗ trú ấm áp luôn. Sáng ngày thứ ba, Stafford vừa dậy đã lao ngay ra chỗ thịt hun khói mở ra. Đúng lúc đó, bên trong thì mẻ thịt khô vừa tới độ. Stafford vừa gom lại vừa nhai luôn tại chỗ, giòn rụng rắc rắc, thoang thoảng mùi như thịt gà. Anh gói đống thịt khô lên lá rau rừng cho gọn, xong vác đồ đã chuẩn bị, bắt đầu chạy lút xút tiếp. Hôm nay bị tụt lại khá xa rồi, còn Matt vừa đứng dậy là khát khô cổ, vừa chạy vừa dàn nước uống.
Lúc này Stafford tới được con suối, lấy túi ra ma mốt đổ đầy nước cùng lúc đó. Matt vì tìm nước nên buộc phải đi lệch khỏi hướng về đích. Stafford vẫn chưa ra khỏi khu chân núi, lúc này anh nghĩ ngay tới củi. Vào sa mạc là gần như trống trơn, phải chuẩn bị cho kỹ, gần đó có cây liễu. Anh dùng dao chặt lấy cành liễu. Cành liễu này dẻo dai cực ổn, uốn cong rồi buộc chặt lại, chế ra một món na ná cái xe kéo tuyết, rồi gom củi, buộc cái xe kéo vào cạp quần. Thế là lên đường. Đồ đạc chuẩn bị đầy đủ bài bản. Stafford thì vừa hưng phấn mà cũng chẳng dám hưng phấn còn quá. Bên kia Matt tới chỗ có sông, chẳng cần biết sạch hay không, làm luôn vài ngụm, uống đã đời. Xong mãn nguyện hẳn, nghĩ tới chuyện mang nước, anh qua một bên, chặt mấy khúc gỗ, kéo ra lựa lựa, cuối cùng chọn khúc to nhất. Ngồi cạnh đó bổ đôi khúc gỗ, gom ít nhựa cành dính, rồi khoét rỗng phần ruột, bôi nhựa lên mép trong để làm kín. Rồi úp hai nửa lại, buộc bằng vỏ cây, thế là có bình chứa nước xịn sò. Mặt trời dần xuống núi. Stafford cứ thế cắm đầu đi liên tục. Mệt quá chịu không nổi, đành dừng lại ở bãi cỏ này, nhóm lửa trại, coi như hết một ngày. Sang hôm sau, Stafford dậy tiếp tục xuất phát, khát là rút nước ra tu liền. Nhờ vậy kéo lại tiến độ khá khá. Còn hôm đó Matt không vội chạy đường, tiếp tục đi săn đạp. Chết tiệt, nó chạy nhanh kinh khủng. Thử vài lần, cuối cùng cũng chộp được một con, xách đạm qua một bên, nhóm lửa cực nhanh. Xử lý sơ rồi quăng lên than nướng. Đợi một lát, là có miếng thịt ngoài giòn trong mềm, ngon phết, nhưng đạm thì gấp mấy lần thịt bò, chỉ tội lượng hơi ít. Anh vẫn xử sạch, ăn xong đứng dậy đi tiếp. Còn Stafford thì đã bước vào vùng sa mạc, giọt nước cuối cùng cũng vừa uống hết, không nước là tình hình hơi toang. Lại còn đối mặt vô số cồn cát, bài toán quá khó, chỉ còn cách vừa đi vừa kiếm nước. Thường chỗ kiểu này rất khó có nước, nhưng vía đỏ của Stafford bật mốt. Từ xa thấy một mảng xanh giữa sa mạc, anh vội lao tới, cát ở đó ẩm thật, đào xuống thử. Chẳng mấy chốc, anh khỏi cần biết sạch hay bẩn, nhúng ướt cái mũ, rồi vắt thẳng vào miệng uống ừng ực, phân khích khỏi nói. Có nước là có hy vọng. Anh lấy cành cắm xuống cát, căng tấm da thú ra làm máng, dùng mũ hứng nước từng chút một, đến khi có đủ một bình thì đứng dậy đi tiếp. Leo lên sườn một cồn cát khổng lồ, vừa lên tới đỉnh thì gió mạnh ập tới. Chạy nhanh xuống càng sớm càng tốt. Cái này đúng là vô lý thật sự. Gồng một hồi không chịu nổi, anh vội men theo sườn bên cạnh đi xuống, lúc đó mới dễ thở hơn. Bên kia Matt chạy tới một ốc đảo xanh, tính dừng lại nghỉ ngơi luôn. Anh đào một cái hố trên cát, lấy cỏ cam thảo lót vào trong, chớp mắt là ra cái tổ chim trú ẩn, nằm lên trên êm cực kỳ. Trời dần tối, Stafford cũng lết tới được ốc đảo này, thấy thấp thoáng bóng Matt, anh không làm phiền, quay xe chạy thẳng. Nghĩ tới việc vừa vượt đối thủ, tim trong ngực đập rộn ràng, mồm bật luôn mấy tiếng yes đã đời, rồi tiếp tục cắm đầu chạy. Tới ngày thứ 5, Stafford đứng trên cồn cát, đã nhìn thấy bãi muối xa xa. Còn Matt bật dậy chạy lúp xúp, muốn nhanh hơn nên anh ném bớt đồ đi. Stafford cũng bước vào pha nước rút cuối, leo lên dốc cồn cát, thở không ra hơi. Chân cũng bắt đầu không nghe lời, cố gồng tới sát vạch đích. Nhưng lúc Stafford lê tới nơi với cạn sạch sức thì Matt đã đứng cạnh xe chờ sẵn lại thua. Chuyên gia nhịn đói lần này đúng nghĩa nhịn đói luôn. Chỉ còn cách nướng thịt quạ cho đỡ hoảng, ăn kèm rau rừng, cháo loãng cầm hơi sinh tồn, bật hẳn chế độ địa ngục. Dãy Himalaya, nơi này quanh năm nguy hiểm rình rập. Lần này Stafford tới cấm địa hoang dã, đối thủ là John Hudson, một bậc thầy trong giới huấn luyện sinh tồn. Hai người đang ngồi thùng xe tải. Lúc này Stafford đứng lên, còn ông kệ Hudson nhân cơ hội bày trò nhỏ. Stafford đứng lên mà không hề hay biết, cú này lại vô tình nạp điện cho thử thách phía sau. Xong thì giả vờ như không có gì, vẫn cười nói bình thường, mới đầu đã thấy độ danh mãnh rồi. Sau đó tới điểm xuất phát, lần này trọng tài vạch lộ trình. Đầu tiên là đường núi dốc, ẩm và rậm, cứ thế leo lên vùng cao. Lên đỉnh rồi lại đổ xuống, chui vào khu đá lởm chởm, rồi lại leo tiếp, rồi lại xuống dốc. Đích nằm trên cây cầu bắc qua sông, phải xử lý cả vấn đề thiếu oxy do độ cao lẫn mưa gió mùa, xung quanh toàn đá khổng lồ.
lại còn gấu đen hung dữ, đúng kiểu thử thách siêu khó. Giải thích xong, trọng tài hô một tiếng là xuất phát. Hai người vào cuộc đua. Stafford đi xuống thung lũng, còn Hudson thì leo thẳng lên sườn đá vụn. Stafford lội xuống dòng sông băng qua rồi men theo dòng chảy đi xuống. Nhưng đá lớn đá nhỏ đầy đường, đi cực khó, y như hành xác. Nhưng anh xử lý thất bại, còn Hudson vào rừng, bắt đầu gom đồ hữu dụng địa hình kiểu này. Dây leo đúng là chìa khóa, dùng để leo trèo cực tốt. Gom thành một bó rồi tiếp tục đi. Lại leo thêm đoạn dốc dựng đứng, đất trơn kinh khủng. May không sao, đứng dậy rồi bò lên cẩn thận. Trong rừng bắt đầu phủ sương mù. Hudson leo dốc thở hồng hộc nên dừng lại nghỉ. Còn Stafford từ dưới nước ngoi lên, trời lạnh buốt, vội trèo lên đá, bực quá gầm lên một tiếng. Ngồi nghỉ chút rồi bắt đầu leo dốc. Stafford chọn đường thoải mà lên, Hudson thì vẫn cứ leo tiếp, vượt đủ kiểu khổ sở. Cuối cùng Hudson vượt xong chặng đầu tiên. Lên đây xương còn dày hơn, đi phải cực kỳ cẩn thận, không khéo bước một cái là xuống vực. Còn Stafford chọn vòng đường khác, leo qua một đoạn dốc thì dễ thở hơn, men theo lối mòn mà đi. Nhưng xung quanh cũng sương mù kín mít, chẳng nhìn rõ gì. Đi chưa lâu đã gặp mép vực, nguy hiểm quá, vừa định quay đầu rút thì bất ngờ một con đại bàng lao vút ra. Con đại bàng vàng to nhất mà tôi từng thấy, làm Stafford giật mình hết hồn. Trấn tĩnh lại rồi tiếp tục đi. Đi thêm chút thì thấy trước mặt là một khoảng tranh sâu hun hút. Stafford đứng hình luôn, lạc hẳn giữa núi, gặp thế này thì phải quan sát xung quanh trước. Thấy cạnh đó có cây, nhìn tán lá mà đoán, phía cây tùm hơn là hướng nam, còn phía trơ trụi hơn là hướng bắc. Mà lần này cần đi về hướng bắc. Xác định xong hướng thì đi tiếp. Còn Hudson lúc này đang đi xuống, trời lại đổ mưa. Anh né dưới tán cây để trú mưa. Stafford thì cũng chui vào rừng, cắn răng đội mưa mà đi, băng qua sườn dốc, rồi gặp một hang đá. Quá hợp để trú mưa mà trời cũng tối luôn. Thế là kết thúc ngày tại đây. Sang hôm sau, Stafford dậy và tiếp tục hành quân. Thời tiết hôm nay khá ổn, sương tan dần, đi một lúc thì thấy đã nhìn được dãy núi mục tiêu. Hôm đó cả hai đều đang loay hoay trên đỉnh núi. Bên kia Hudson tiếp tục leo lên sườn dốc, tới một mỏm đá thì dừng lại. Nghe thấy tiếng nước chảy bên trong, đúng lúc bổ sung nước một phát, anh chui thẳng vào, đang định nạp nước thì phát hiện có thứ gì đó đang thối rữa, liền tiến lên xem thử. Hóa ra là xác dê, còn lại né mấy thứ này ra đã, rồi đi tiếp lên thượng nguồn. Xong ngồi xả một phát ngay tại đây, xong xuôi lại quay về chỗ thịt dê thối, dù ăn không nổi nhưng bên trong còn mỡ, có thể tận dụng làm việc khác. Anh gom lại, rồi chui ra ngoài, tiếp tục lên đường. Còn Stafford lúc này đứng trên cao nhìn xuống một thung lũng, trong đường đi có vẻ ổn áp, cảm giác tình hình đang dễ thở dần. Đi tới lưng chừng núi, thấy con suối phía trước. Stafford vui ra mặt, có một lối thoát, đi thẳng ra bên kia. Ngược lại Hudson đứng trước một thác nước. Đường phía trước bị chặn, nhưng anh chẳng nghĩ nhiều, leo luôn từ bên hông. Đúng là huấn luyện viên sinh tồn có khác, tay chân linh hoạt cực kỳ. Một loáng đã lên được chỗ cao, còn Stafford thì chui xuống thung lũng. Tới gần mới phát hiện, đây không phải đường ngon ăn mấy khối đá dựng đứng như núi. Thế là anh xìu ngang như bóng bị xì hơi. Bên kia Hudson vượt qua thác, chính thức lên tới đỉnh núi, càng lúc càng sát vạch đích. Còn chân núi là cơ hội cuối để kiếm đạo. Anh không vội đi ngay, dừng dưới một mỏm đá, lật mấy tảng phía dưới lên, kiếm thêm chút củi khô, cạo ra ít mùn gỗ, rồi lôi một đoạn dây ra. Đoạn này đã được anh ngâm nhiên liệu từ lúc trên xe, đây chính là chìa khóa để nhóm lửa. Còn Stafford thì trú trong hang, cũng chẳng nghĩ nhiều, qua ngày trước đã gom cành khô, xử lý một chút làm đồ nhóm lửa, lấy luôn dây giày làm dây buộc. Lần này anh kẹp một đầu bằng răng, quấn dây vào cây khoan, rồi cọ sát điên cuồng. Một lúc sau, cọ ra được tia lửa luôn. Nhóm lửa trại thành công. Stafford vui quá hú lên một tràng. Hudson bên kia cũng có lửa trại. Ngày đó trôi qua như vậy. Sang hôm sau, cả hai đang ở chân núi toàn đá vụn lởm chởm. Cuối cùng Stafford quyết định chơi tất tay, leo lên ngọn núi dựng đứng kia. Nhưng trước khi đi phải chuẩn bị chút đã. Anh tìm được cây gai dầu gần đó, loại này có thể nấu ăn được. Nhưng lần này Stafford định tận dụng kiểu khác. Anh bứt cành xuống, tuốt hết lá, bên trong nhiều sơ sợi lắm. Stafford kéo sơ sợi ra, rồi bện lại, làm thành dây thừng chắc chắn, rồi kiếm thêm gỗ, cắt vài thanh dài ngắn gần bằng nhau, dùng 3 thanh dựng thành khung tam giác rồi buộc chặt.
chế thành cái ba lô đơn giản. Bên kia Hudson cũng dậy nhưng không vội xuất phát. Trong tay còn ít vật tư, anh tìm cành chữ V, dùng mấy cành này làm một cái ná, bước vào giờ săn, quanh đó thấy có quạ. Lúc đầu chưa chắc tay, vừa nhúc nhích là quạ bay mất. Anh tiếp tục tìm, chẳng xa đã thấy lại. Liền khuỵu xuống, lấy đá làm vật chắn, lén áp sát từng chút tới cự ly vừa đủ thì ngắm. Thu hoạch đạm thành công, Hudson vui hẳn, chạy về trại nhổ lông, cắt thịt thành từng miếng, xiên que rồi nướng than trên lửa trại. Đợi một lát, ăn miếng thịt ngoài cháy cạnh trong mềm, vị cũng ổn. Đạm thì không biết gấp mấy lần thịt bò ăn xong vừa định đi tiếp thì anh còn nhặt được cái hộp sọ dê. Vừa khéo dùng làm đèn sưởi khẩn, một cái đèn tạm bợ mà hữu dụng. Anh đập mở phần nắp sọ thành một cái hộp mang theo tiện phết. Lôi phần mỡ đã gom lúc trước ra, nhét vào bên trong, thêm chút bắp, cuối cùng lấy cành đang cháy châm lửa. Thế là có một nguồn sáng cháy lâu. Còn Stafford bắt đầu leo dốc. Lúc này thời tiết không ổn lắm, leo được một đoạn cao rồi, trời đột ngột trở mặt. May mà thấy trên vách đá có một cái bệ. Stafford leo ra đó, buộc dây vào cây trên vách, nối vào người mình. Ít nhất còn có cơ hội giữ mạng. Ngồi nghỉ ở đó, Stafford tự thấy mình liều quá đà. Mưa to trút xuống cả ngày, Hudson cũng không đi nữa, nghỉ luôn cho lành, kéo dài thời gian nghỉ ngơi thêm. Stafford nằm trên bệ đá, dựa vào tấm áo mưa tạm trùm lên người, qua hết ngày. Sang ngày thứ tư, trời vẫn mưa. Stafford không muốn chờ thêm nữa, đội mưa bắt đầu leo tiếp. Đối diện vách gần như dựng đứng, lại thêm đá ướt trơn, không có dây bảo hiểm. Stafford lúc này nguy hiểm cực, sẩy chân là coi như toang vĩnh viễn. Hôm đó Stafford nhìn hơn một chút, nhưng đường Hudson chọn thì dễ đi hơn. Anh len qua bãi đá to dày đặc, một lát đã thở hổn hển. Đành dừng nghỉ, cứ đi rồi nghỉ rồi đi, cố mà tiến. Còn Stafford tới đoạn vách có cây cỏ bám vào thực vật thì dễ leo hơn chút. Leo một hồi tới một thác nước cao ngất. Anh nằm rạp xuống, rồi xả một phát, xong tự nhiên lại hò hét ghét. Chắc để tự buff tinh thần. Cùng lúc đó Hudson từ từ áp sát đỉnh. Sương mù dày đặc, anh không dám lơ là. Stafford cố thêm một mạch, cuối cùng cũng lên tới đỉnh. Giờ thì chỉ còn xuống núi, đoạn này nhẹ hơn tương đối. Anh lao xuống dốc nhanh. Stafford chọn men về gần con sông, rồi đi xuôi theo dòng chảy. Đoạn này đi chậm hơn chút, vì đá lổn nhổn khắp nơi, càng xuống thấp, đường càng thông thoáng. Stafford bắt đầu chạy lúp xúp, còn Hudson vẫn đang vật lộn với dốc dựng, đi khá khó. Đúng là Stafford càng đi càng mượt. Anh lao như bay theo một lối nhỏ. Đường Hudson cũng dần dễ hơn, nhưng cuối cùng Stafford vẫn là người lao tới trước mặt tôi trước. Hudson phải một lúc sau mới chạy tới. Kèo này Stafford thắng chung cuộc. Chuyên gia nhịn đói lần này giàu lên rồi, ăn thịt nướng ngoài giòn trong mềm, đã miệng khỏi nói. Còn có cả rơi nướng than giòn rụ, lõi cây chuối giòn ngọt ăn cực cuốn, tráng miệng thêm mấy con kiến giàu đạm nữa. Rừng rậm phía Bắc Thái Lan, một ngôi làng hẻo lánh. Stafford đang gặp mặt đối thủ của mình, E.G. Snyder, một chuyên gia sinh tồn cực chuyên nghiệp. Gặp là Snyder bắt tay Stafford, xong là không khí nghiêm túc liền, mỗi người làm một việc, chờ trọng tài tới, rồi mới bắt đầu phổ biến lộ trình thử thách. Lần này lấy con sông làm trung tâm, hai người xuất phát hai bờ, sau đó đi xuôi hạ lưu khoảng 60 km men theo con sông mà tiến, đích là con đập trên sông. Môi trường thì thù địch đủ kiểu, căng như dây đàn. Sau đó họ đi ATV băng qua sông, chạy một đoạn đường núi, hai người vẫn chẳng nói mấy câu. Cứ thế tới điểm chỉ định, Snyder tới nơi, xuống xe trước rồi lao xuống dốc, chẳng mấy chốc Stafford cũng nhảy xuống, cắm đầu phi xuống theo, nhưng nhanh chóng gặp ngay chướng ngại. Dốc phía dưới dựng đứng kinh khủng. Anh dừng lại gom dây leo to bản, buộc một đầu vào cây trên sườn dốc, thử độ chắc chắn, đảm bảo an toàn rồi bám dây mà xuống. Xuống được một đoạn thì dây hết chiều đang dài. Cầm camera chuẩn bị tính tiếp thì mắt tối sầm một cái. Bên Snyder cũng rơi vào tình huống y chang, dốc quá dựng. Anh chặt một khúc tre, vót nhọn một đầu, làm phanh chống trượt.
Stafford lúc này đứng dậy lại, hoảng muốn chết. Cũng coi là hên, người không sao nghiêm trọng, chỉ chảy xước nhẹ ở cánh tay thôi. Còn Snyder thì lồm cồm đứng dậy lại, thấy ngay cây chuối gần đó, giật cái rắc kiểu bạo lực sinh tồn. Lột lớp vỏ ngoài ra, lộ phần non mềm bên trong, cầm lên rồi ép thẳng vào miệng, vắt nước chuối tạm bù nước xong thì lại bứt thêm mấy miếng, phần non mềm vừa ăn vừa gom, nhét vào ba lô làm đồ dự trữ ăn dọc đường. Lúc này Stafford nghỉ hồi sức được một chút, lại cắm đầu chạy tiếp. Chẳng mấy chốc đã thấy con sông, khóe miệng nhếch lên nhẹ, nhưng chỗ này sâu quá, không thể xuống được. Anh bước lên cái thân cây nghiêng ra ngoài, nhìn xuống thì sâu hun hút, gần như dựng đứng. Đùa thì đùa, quậy thì quậy, chứ mạng nhỏ không đem ra dẫn vòng đường khác thôi. Bên hông hình như có lối đi được, còn Snyder nạp năng lượng xong, phi lút súp một mạch. Rất nhanh đã tới bờ sông, tạt nước làm mát người cái đã. Còn Stafford sau khi vòng tìm được một đoạn, dễ xuống hơn rồi men xuống, trời cũng dần tối. Hai bên tự tìm chỗ nghỉ, qua hết ngày. Sang ngày thứ hai, Stafford vừa dậy đã chạy dọc sườn dốc. Đường dần phẳng ra, còn Snyder thì đã ở bờ sông từ sớm, đi cực thuận lợi, băng qua cầu gỗ độc mộc. Ngược lại Stafford chui vào bụi rậm dày đặc, lấy thân mình mở đường. Tốc độ bị kéo tụt rõ rệt, thế là bị hụt lại một đoạn, lê thê mãi. Cuối cùng cũng ra tới bờ sông, cả ngày đêm không bù nước, tới đây thì chỉ còn cách uống thôi. Anh đào một cái hố bên cạnh, chờ lắng một chút rồi tung một chàng đã đời, vui quá hú lên một tiếng. Trong khi đó Snyder rời con sông, tính băng tắt, leo lên sườn dốc, lầm lũi xuyên qua lớp cây dày đặc, đi mãi không thấy điểm cuối. Còn Stafford muốn vượt lại nên nghĩ tới chuyện đi đường nước, nhưng giờ chẳng có dụng cụ, chỉ cầm mỗi cây gậy rồi lội xuống. May mà cạnh đó có cây lớn, kịp bám giữ thăng bằng. Bên kia Snyder men theo rãnh thung lũng, tới cạnh một thân cây mục, đi một đoạn dài rồi. Tiêu hao cũng kha khá, anh nghĩ thử moi gỗ mục kiếm chút gì đó, bẻ vỏ ra lục tìm, nhưng chẳng thấy gì đáng giá. Rút dao dựa ra chém spam damage thì bất ngờ, tuột cán, đúng là trời hành, đành bỏ ý định kiếm đạm. Quay người đi tiếp, ra khỏi rãnh thung lũng, vào rừng bằng phẳng hơn rồi tiếp tục tiến. Còn Stafford nhận ra không có đồ thì đi nước không ổn, nên quan sát xung quanh, thấy bên cạnh có cây chuối. Chuối thì khỏi nói, cả cây đều là kho báu, lại còn nhẹ, nổi tốt, đúng chuẩn phao cứu sinh. Stafford leo lên dốc, chặt nguyên cây xuống rồi vác đi tiếp. Tính kiếm thêm vài cây nữa thì trượt chân một phát. Bên kia Snyder quay lại bờ sông, đi thì thấy phía trước có gì đó, liền lao tới. Đúng là có đạm thật, chạy nhanh thấy lên một con rắn, chẳng nghĩ nhiều nữa, nhặt hòn đá lên. Chỉ một lúc đã xử gọn nguồn đạm, cầm trên tay mà phấn khích xong nhét đạm vào ba lô, đợi có cơ hội đẹp thì nấu sau. Còn Stafford lùng đúng là Stafford hên thật, gần như không nhưng sau pha hú hồn đó, anh không dám leo tiếp nữa, quay về bờ sông. Giờ đã có vật liệu rồi, tước bớt lá thừa, ôm thân chuối, lội ra giữa dòng, bám lấy nó, rồi bắt đầu thả trôi xuôi dòng. Tốc độ đi nhanh ghê. Stafford vui muốn xỉu, nhưng là hết cười phía trước gặp chướng ngại, phải thắng gấp để kịp phanh, vội leo lên bờ. Còn Snyder tiếp tục đi một hồi thì bờ sông hết đường, khó mà tiến tiếp. Lúc này anh thấy bên kia có vẻ dễ đi hơn, bèn băng qua bằng thân. Còn Stafford men theo một lối nhỏ, đi một lúc thì phát hiện đối diện lại chính là đối thủ của mình. Biết được vị trí đối thủ nên tâm lý nhẹ hẳn. Nhìn Snyder đang loay hoay nhóm lửa chuẩn bị che làm mồi, nhưng cọ hoài không ra. Stafford quan sát một lúc rồi tự nhiên phấn khích, lén lút chuồn đi luôn, đi nhanh một mạch, càng đi càng gấp. Tới khi trời sụp tối, thấy một bụi tre nhỏ, khoảng trống dưới khá ổn, thế là nghỉ ở đây. Sang ngày thứ ba, Stafford đã vượt lên, chạy lút súp liên tục. Lần này anh men theo một con suối khác, đây là đoạn phải đi ngược dòng, nhìn thôi đã biết không dễ nuốt. Còn Snyder phát hiện một hang gần đó, tò mò quá, bước vào khoảng tối đen như mực. Còn Stafford đi được một đoạn thì càng lúc càng khó, dốc càng lúc càng dựng, nhưng đã lỡ đi xa rồi nên không muốn bỏ cuộc. Bên Snyder làm cái đuốc, rồi quay vào hang thăm dò tiếp, hy vọng kiếm thêm chút đạm. Ai ngờ trên vách đá đầy rơi, một tay cầm đuốc, một tay vung dao nhỏ, thu hoạch đạm ngon lành. Đang định có hàng là rút lui thì phát hiện gần đó có một lối ra, đi ra phía bên kia.
tiết kiệm được kha khá quãng đường, còn Stafford đang leo qua thác thì trượt chân, rơi thẳng xuống. May mà rơi xuống nước, nhưng đầu đập trúng đá, đau muốn xỉu. Từ đây anh mới thấm độ nguy hiểm, không dám liều nữa, tính quay về thôi. Trời cũng dần về chiều. Snyder xuống một sườn đá, tìm một chỗ dưới mỏm đá, nhóm lửa trại, xiên rơi rồi nướng than trên lửa. Đợi một lát, ăn rơi nướng cháy cạnh, giòn rụm rắc rắc, vừa ngon vừa giàu đạm. Chắc phải gấp mấy lần thịt bò. Còn Stafford thì cả ngày làm công cốc, tới khi trời sẩm tối mới lết về lại bờ sông. Tối đến bụng réo ầm ầm, anh vào rừng, thấy trên cây có tổ kiến. Khỉ chúa nhập hồn, leo vèo lên, giật tổ kiến xuống rồi tụt xuống nhanh gọn. Ngồi xổm bắt đầu ăn luôn. Kiến thì nhỏ xíu, nhưng tính theo cùng trọng lượng, lượng đạm cao hơn thịt bò mấy chục lần. Ăn cứ gọi là phê khỏi nói, cho tới khi bị kiến phản đam khắp người, phải cởi áo ra phủi dọn, nhưng miệng vẫn thỉnh thoảng nhét thêm vài con tới tối. Anh nhóm lửa trại, ngồi cạnh lửa thấy người hơi không ổn, bụng bắt đầu lật tung dần dần. Đạm hôm nay coi để cố bù lại chút gì đó. Trước khi ngủ anh đặt một bẫy bổ sung nước, thả ít mồi nhử, thế là hết ngày. Sáng hôm sau, tiến độ hai bên gần ngang nhau. Stafford đi kiểm tra bẫy trước, không nhìn thì thôi, nhìn cái giật mình, trong bẫy có hẳn một con Jerry. Bữa sáng tự nhiên xuất hiện luôn, anh lôi ra, xử lý sơ qua, xiên que rồi nướng than trên lửa trại. Đợi một lát thấy cũng ổn. Stafford cầm miếng thịt nướng, lúc đầu còn hơi ngại, ăn từ tốn, nhưng càng ăn càng vui, càng nhai càng gia vị. Xong quên luôn giữ hình tượng, ăn ngấu nghiến như sói đói, chốc lát đã sạch bách. Còn Snyder không ăn sáng, đứng dậy đi luôn, tiến liên tục, thỉnh thoảng tạt qua bờ sông mát mẻ mùa hè. Còn Stafford ăn xong cũng lên đường tiếp, gần như cả ngày chỉ có chạy tới khi hoàng hôn xuống. Mệt rã rời, gục bên gốc cây. Ngày đó kết thúc sang ngày thứ 5. Cả hai đều bước vào giai đoạn nước rút. Snyder đi dọc bờ sông thấy dấu chân của Stafford, nghĩa là Stafford đang dẫn trước, thế là ông này cuống lên thấy rõ, buộc phải nghĩ cách nhanh hơn. Anh nhặt mấy cây tre khô, ghép nhanh thành một cái bè, xong lao xuống sông, nằm trên bè thả trôi xuôi dòng. Còn Stafford đang băng qua một lối phía nam, Snyder thì cắm đầu đuổi theo như truy sát, tới khi nước cạn. Anh bỏ bè, đứng dậy chạy hết tốc lực. Stafford chạy lúp xúp rồi cuối cùng thấy con đập, nhìn phát choáng luôn. Anh lao một mạch xuống chân đập, chỉ còn một bước là tới đích. Leo lên trên, bám dây thừng kéo hết sức, tưởng đâu mọi thứ êm xuôi, nhưng lúc gần tới nơi thì đúng lúc đó Snyder cũng tới. Stafford chẳng kịp nghĩ gì, quăng luôn ba lô, bám dây leo lại lần nữa, cuối cùng cũng leo lên được, không cho Snyder bất kỳ cơ hội nào. Còn Snyder sau đó cũng leo lên. Kèo này Stafford thắng sát nút, hơn đúng chút xíu.